Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ video đầy đủ cách làm một dĩa cơm tấm sườn bì chả. Thì trong video Diễm chia sẻ cách mình tự làm cơm tấm nếu mà mình không có tìm mua được gạo tấm, mà Diễm thấy rất là ngon, nó thơm nè, cách làm bì nè, và cách nấu nước mắm thiệt là nhanh, không cần phải nấu lâu mà nước mắm mình nó cũng sệt, đậm đà, thơm. Làm xong dĩa cơm tấm này thì lúc mà ngồi ăn á, mình có cảm giác như là mình đang ở Sài Gòn luôn đó. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món cơm tấm sườn bì chả với Diễm nha. Đầu tiên á, mình đi nấu cơm trước. Thì ở đây Diễm có đồ đông này là 100ml. Thì mình nên dùng cái đồ nào mà nó có cái độ đo lường chính xác, tại vì mình sẽ đo lại cái lượng nước sau khi mà mình ngâm gạo. Thì hôm nay á, Diễm sẽ nấu là 400ml gạo. Thì gạo á, mình dùng gạo á, mình ăn cơm hàng ngày á, cái gạo nào mà mình thấy thơm, nó dẻo thì làm cái cơm tấm cũng rất là ngon. Diễm thấy nó còn ngon hơn là gạo tấm mình tự mua luôn á. Tại gạo tấm mua bên đây Diễm thấy nó rất là khô và nó không có thơm. Mình sẽ mang gạo này mình đi vo cho sạch nha, mình vo từ 2 tới 3 lần. Sau đó mình sẽ dùng nước lạnh để mình ngâm gạo. Thì bên Diễm á, Diễm xả nước trong dồi ra thì nó đã rất là lạnh rồi. Còn nếu mà nhà mình không có nước lạnh á, thì mình ngâm vài cục nước đá vô ha. Mình ngâm nước mát á, nước lạnh 4 tiếng đồng hồ. Sau 4 tiếng á, thì mình quay lại. Gạo này Diễm ngâm được 4 tiếng thì mình nhìn kỹ á, cái hạt gạo nó đã nở ra, nó trắng ra như vậy nè. Bây giờ á, mình mang cái gạo này, mình cắt bỏ cái phần nước đi và mình để cho nó thiệt là ráo nước nha. Tại vì ráo nước á, để mình đông cái lượng nước vô cho chính xác, để tránh cho cơm của mình nó bị nhão á. Sau khi mà gạo nó đã ráo nước á, thì lúc này mình có thể cho trực tiếp vô trong cái nồi cơm điện luôn. Còn Diễm cho vô cái thau này để mình dễ thấy. Vì mình dùng tay mình bóp á, thì tự động cái hạt gạo nó sẽ bể ra như vậy. Nhìn rất là giống cái gạo tấm luôn. Như vậy là mình đã có cái gạo tấm làm, mình không cần phải mua cơm tấm mà mình dùng cơm thường ngày rất là ngon. Mình lưu ý là mình đừng có nên bóp nhiều quá thì cái gạo nó bị nát. Thì Diễm cho lại vô trong cái nồi cơm điện á, mình nấu nồi cơm điện rất là tiện. Thì phần nước á, Diễm sẽ đong vào đây 320ml nước. Mình đo nước bằng cách là mình đong cái lượng gạo của mình á, mình nhân cho 0,8 tức là 80% á, thì nó sẽ ra được cái lượng nước mà mình cần. Nước đong xong rồi thì Diễm cho lại vào trong cái nồi cơm và mình cho vài cái lá dứa, không có cũng được ha, nhưng mà có lá dứa thì nó thơm hơn. Đó, mình dựng nó lên như vậy, tí xíu nữa nó chín nó mình dễ lấy ra. Và mình bắt mình nấu cơm bình thường thôi. Sau khi cơm chín á, thì để Diễm dỡ ra, mình lấy cái phần lá dứa ra nha. Rồi bây giờ Diễm xới cơm lên thì mình sẽ thấy nó nhìn nó giống y như là cơm tấm luôn mà rất là ngon. Tại vì cái gạo này nó vừa dẻo vừa thơm, có tí xíu lá dứa nữa. Vậy là mình đã hoàn thành xong cái phần cơm tấm rồi. Bây giờ mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu khác. Diễm sẽ đi ram thịt để mình làm bì. Thì Diễm cho vào 1 muỗng canh dầu ăn, 30g hành tím. Mình bật bếp lên á, mình thấy cái hành nó vừa sôi và thơm á, thì mình cho thịt vào. Thì ở đây á, Diễm dùng 200g thịt ba rọi. Nếu mà mình muốn mình ít mỡ hơn á, thì mình dùng thịt nạc dăm cũng được ha. Mình cho thịt vào thì mình để cái lửa lớn để mình giống như mình chiên sơ hai cái mặt á. Mình nhìn mình thấy nó vàng ở dưới thì mình trở cái mặt kia để mình chiên cho nó vàng luôn. Chiên cái này rất là nhanh, khoảng 30 giây à. Sau khi mình kiểm tra mình thấy nó đã vàng hết hai mặt rồi thì Diễm sẽ cho nước dừa tươi vào. Diễm cho vào đây 200ml nước dừa tươi. Nếu mình không có thì mình sử dụng nước thường, nhưng mà nếu nước thường thì mình phải nêm thêm đường vào. Diễm cho vào 1 muỗng canh nước mắm. Và lúc này á, mình cứ để cái lửa trung bình và mình rim ở trên bếp như vậy cho tới khi nào mà mình thấy cái phần nước dừa này nó cạn đi á. Lúc mà nó gần cạn thì mình nên trở thịt nha. Khoảng cỡ 5-6 giây á, mình trở một lần cho cái miếng thịt nó vàng đều và cái nước sốt nó thấm vào miếng thịt nó sẽ ngon. Nó như vậy là được thì mình nhắc khỏi bếp. Mình để thịt ở đây và bây giờ mình đi chuẩn bị bì. Thì bắt một cái nồi lên bếp á, Diễm cho vào 1 lít nước, 30g gừng á, mình cắt ra thành lát như vậy. Nước sôi á, thì mình sẽ cho vào 200g bì á. Bì bên đây bán cái sợi này hơi to, Diễm thấy nó không có được ngon lắm. Và cho 50ml rượu, rượu gì cũng được á, rượu trắng cũng được. Ở đây Diễm dùng rượu mạnh á. Mình sẽ nấu, tức là để nước cho nó sôi ở trong vòng 2 phút để cho cái bì này mình làm cho nó sạch, nó không có còn bị cái mùi hôi.
Sau 2 phút á, thì mình đổ ra, mình bỏ cái phần nước đi nha. Rồi mình xả nước lạnh ha, xả nước lạnh cho bì nó săn lại cho nó giòn nó ngon. Mình bỏ cái gừng ra. Cái này Diễm xả chắc cũng phải 4-5 lần á, thì Diễm mới thấy nó sạch. Sau khi xả sạch thì mình để nó khô ráo và mình cho vào cái tô và bắt đầu mình trộn. Thì ở đây á, Diễm có 50g thính gạo, thì mình sẽ rải lên từ từ nha. Mình cứ cho từng muỗng rồi mình trộn đều rồi mình rải tiếp. Mình trộn tới khi nào mà mình thấy nó đều và cái thính nó phủ đều hết cái bì là được. Thịt á, thì mình sẽ cắt ra thành từng sợi ha. Cái này cái miếng ba rọi này nó hơi mỏng nên cắt cũng hơi lâu. Đó, Diễm cắt ra như vậy nè. Và mình sẽ cho 1/2 cái lượng thịt này vào cái tô bì. 1/2 thịt còn lại thì mình chừa chút mình cho vô sau. Mình trộn lên cho thật là đều và mình nếm lại ha, thì Diễm thấy nó rất là lạc. Vì vậy Diễm cho vào 1/2 muỗng cà phê muối và 1/2 muỗng cà phê đường. Mình nêm lại nha, tại vì cũng tùy cái bì á. Rồi Diễm lấy cái phần dầu hồi nãy mình ram thịt á, mình cho vô luôn, giúp cho bì của mình nó không có bị khô lắm và nó thơm nữa. Mình cũng trộn lên cho thật là đều ha, đều để đường với muối nó tan, nó thấm vào trong bì. Cái phần thịt còn lại thì mình để lên trên như vậy nè, nhìn vừa hấp dẫn mà tí xíu mình lấy á, xong cái mình để tí xíu thịt á, lên cái dĩa cơm của mình á, nhìn nó ngon hơn. Bây giờ Diễm đi làm nước chấm. Thì Diễm có 100ml đường thì Diễm cân là 90g. 100ml nước mắm thì Diễm cân cũng được 90g. 200ml nước là 200g. Giấm thì Diễm sử dụng giấm táo nha. Mình có 25ml thì Diễm cân được 30g. Và 12g tỏi thì là 2 tép tỏi lớn. Để làm cho cái nước chấm nó sệt thì mình không cần phải nấu lâu. Thì Diễm thấy mình pha tinh bột khoai tây thì Diễm có 6g. Cái cách làm này là giống như cái tiệm cơm tấm hồi xưa ở Biên Hòa Diễm ăn, Diễm thấy rất là ngon. Mình cho vào cái phần bột này 1 muỗng canh là 15ml nước. Mình trộn lên cho nó thiệt là đều. Mình bắt cái nồi mà nước mắm và đường nước lên bếp. Mình bật cái lửa lớn mình nấu cho cái phần nước mắm này nó sôi lên. Khi mà nó sôi nó có bọt thì mình hớt bọt cho sạch nha. Thì lúc mà nó sôi mình hạ xuống cái lửa trung bình và mình để cho nước mắm nó sôi trong vòng 2 phút. Cho nó thơm và cái tỏi nó ra được cái chất thơm á. Sau 2 phút thì mình vớt bỏ cái phần tỏi này ra và mình lấy cái phần bột hồi nãy đó, mình khuấy lên cho thiệt là đều. Khuấy đều rồi thì mình cho vào trong cái nước mắm vừa cho vừa khuấy để tránh nó bị vón cục á. Khi mà mình thấy nước mắm nó có cái độ sệt nè, để Diễm múc lên thử. Thì mình hạ xuống cái lửa làm sao mà mình thấy cái nước mắm nó sôi trong vòng 1 phút thì mình nhắc khỏi bếp được. Đó, nó sôi như vậy nè. Vậy là mình đã làm xong cái nước mắm ăn với cơm tấm vừa nhanh vừa gọn mà cũng rất là ngon. Khi múc lên thì mình sẽ thấy nó có cái độ sệt chan vào cơm tấm ăn giúp cơm tấm nó có cái độ ẩm, ngon lắm. Bây giờ Diễm đi làm cái phần mỡ hành. Thì Diễm có 200g mỡ heo mình cắt hạt lựu mình đừng có cắt nhỏ quá mà cũng đừng có nên cắt to quá nha. Mình bật bếp lên mình để cái lửa trung bình. Thì bếp Diễm cứ 9 số, Diễm để số 6,5 và mình cứ đảo. Mình đảo đều tay cho tới khi nào mình thấy cái phần mỡ nó ra, cái mỡ nước đó, và cái mỡ còn lại, cái gọi là cái tớp mỡ nó chuyển sang cái màu vàng. Đó, nó vàng như vậy nè. Thì mình nhắc khỏi bếp. Nhắc khỏi bếp mình đổ ra một cái rây mình chắc cái phần nước mỡ, còn cái phần tớp mỡ mình để lại tí xíu nữa mình cho vô trong cái mỡ hành, nó rất là ngon. Đây là 30g hành lá mà Diễm đã cắt nhỏ. Diễm cho vào 1/8 muỗng cà phê muối giúp cho nó giữ cái màu xanh của hành, đồng thời làm cho cái mỡ hành của mình nó có vị đậm đà hơn. Mình trộn lên cho thật là đều. Bắt một cái nồi nhỏ lên bếp thì Diễm cho 100ml mỡ nước hoặc là dầu ăn nếu mà mình không có ăn mỡ. Diễm lấy cái miếng hành này nãy đó, Diễm cho vào trong nồi luôn. Thì có miếng hành này mình dễ biết được là cái độ nóng của dầu Thì khi mà mình thấy cái miếng hành nó chuyển sang màu hơi vàng là mình nhắc khỏi bếp, mình cho vô cái chén hành lá mà mình đã cắt sẵn là Diễm thấy vừa ngon. Đó, lúc mình cho vô nó nóng như vậy nó xèo lên luôn Mình lấy đũa mình trộn lên cho đều và mình để cho nó nguội. Để nguội rồi mình mới cho tớp mỡ vào thì cái tớp mỡ của mình nó giòn rụm luôn, nó không có bị mềm.
Nguội rồi nè, bây giờ Diễm cho tóp mỡ vào. Trời, cái này vết tu của Diễm nó mê mà không có dám cho nó ăn nhiều, tại vì ăn mỡ nhiều quá cũng không tốt đó. Vậy là mình đã chuẩn bị xong hết rồi. Ở đây Diễm có cái chả trứng nè, thịt nướng nè, rau cải nè. Ở đây là mỡ hành nè, ớt nè nếu mình thích ăn cay, nước mắm. Đây là bì và đây là cơm. Về thịt nướng thì Diễm đã có video chia sẻ cách làm thịt nướng, thì Diễm có để cái link cách làm ở trong phần miêu tả video, hoặc là mình nhìn lên màn hình ở bên phía góc phải thì nó có cái link ở trên đó. Chả trứng cũng vậy, thì chả trứng này ăn với cơm tấm rất là ngon. Diễm cũng để cách làm ở trong phần miêu tả video ha. Bây giờ mình đi múc một dĩa cơm tấm, thì cơm tùy mình thích, mình có thể cho vô chén như vậy hoặc là mình múc ra bình thường thôi cũng được. Sau đó mình sẽ cho mỡ hành lên nha. Thiệt ra thì mình cho mỡ hành càng nhiều càng ngon, nhưng mà ăn nhiều quá cũng không có tốt. Rồi mình xếp rau lên, rau thì có dưa leo nè, có cà chua, có xà lách. Rồi mình cho bì mình lấy xong rồi mình cho thêm vài miếng thịt lên trên như vậy. Tiếp theo là chả trứng nè. Và cuối cùng là thịt nướng, ngon lắm luôn. Nước mắm ăn chung cơm tấm thì nó đậm đà, vì vậy mình không cần phải múc nhiều. Mình cho miếng xíu ớt lên thì nó sẽ cay, nó sẽ ngon hơn. Mình cũng có thể chiên thêm trứng ốp la mình để lên, nhưng mà Diễm thấy một cái dĩa cơm tấm như vậy nó đã quá đầy đủ rồi. Cơm tấm này mình tự làm nhiều khi mình thấy ngon hơn ở ngoài tiệm luôn đó. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được những dĩa cơm tấm thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.